Tôi giật mình tỉnh giấc, thế giới nhòa đi trong một màu xanh lá và xám, sương mù dày đặc, ẩm ướt bao phủ mọi thứ, âm thanh lạ lùng vang vọng khắp cây cối. Tôi không biết mình đang ở đâu, hay hướng nào dẫn đến an toàn. Đói con cào hành hạ dạ dày tôi, khát cháy cổ họng, bóng tối dường như chuyển động, tiếng lá xào xạc khiến tôi rùng mình. Tôi đơn độc, lạc giữa lòng Amazon. Tôi phải sống sót, một công cụ nhỏ bé, một lưỡi câu tự chế, đã trở thành đồng minh vĩ đại nhất. Nguy hiểm ở đây tức thì và không khoan nhượng. Đói làm suy yếu cơ thể và mở tâm trí. Mặt nước là kẻ giết người nhanh và thầm lặng. Những kẻ săn mồi, báo đờm im lặng, ran độc, côn trùng mang bệnh, lạc đường, đi vòng quanh đến kiệt sức. Tâm trí có thể trở thành kẻ thù lớn nhất. Rừng mưa Amazon là một thế giới riêng, một thực thể sống, thọ với quy mô và sự phức tạp khổng lồ. Nó không chỉ là một tập hợp cây cối, nó là một hệ sinh thái khổng lồ trải dài hàng triệu cây số vuông, tán cây dày đặc, nhiều tầng khiến sàn rừng chìm trong bóng tối. Ngay cả giữa trưa, ánh sáng vật lộn xuyên qua lá tạo ra bầu không khí ẩm ướt, ngột ngạt dưới tán. Quy mô của nó khó hình dung, bạn có thể đi bộ hàng ngày, thậm chí hàng tuần và chỉ thấy một biển xanh vô tận, cảm thấy rất nhỏ bé. Khí hậu là cuộc chiến giữa nóng và ấm, không khí đặc, bão hòa hơi ấm, như hít thở nước, mưa đen bất ngờ, dữ dội biển suối khô thành dòng chảy xiết trong vài phút, giữ khô là gần như bất khả thi, quần áo ướt, tâm trạng ướt. Khi bạn rơi vào tình huống sinh tồn, đặc biệt là ở một nơi khắc nghiệt như Amazon, tâm trí bạn cần một khung sườn đơn giản, rõ ràng để bám víu. Hoảng loạn là một thứ xa xỉ mà bạn không thể có được. Cách hiệu quả nhất để chống lại nó là tập trung vào 4 nhu cầu cơ bản để sinh tồn: nước, nơi trú ẩn, thức ăn và an toàn. Đây là những trụ cột sẽ hỗ trợ bạn và giữ cho bạn sống sót. Chúng phải được giải quyết theo một thứ tự hợp lý, bắt đầu bằng mối đe dọa trực tiếp nhất đến tính mạng của bạn. Cố gắng tìm thức ăn trước khi bạn có nguồn nước an toàn là một sai lầm nghiêm trọng. Nước, không nghi ngờ gì nữa, là ưu tiên quan trọng nhất. Cơ thể con người có khả năng phục hồi đáng kinh ngạc và có thể sống sót trong vài tuần mà không có thức ăn, nhưng nó chỉ có thể tồn tại vài ngày mà không có nước. Tìm một nguồn nước như sông hoặc suối là mục tiêu đầu tiên của bạn. Tuy nhiên, không phải tất cả nước đều an toàn để uống. Các con sông trong rừng có thể chứa đầy ký sinh trùng và vi khuẩn, vì vậy bạn phải lọc sạch bằng cách đun sôi. Trong danh mục độ dùng sinh tồn ít ỏi của tôi không có thứ gì giống một bộ đồ câu đúng nghĩa. Không cần câu, không máy câu, không mồi câu sặc sỡ. Nhưng trong một tình huống sinh tồn lâu dài, bạn phải suy nghĩ vượt ra ngoài những gì bạn có và tập trung vào những gì bạn có thể tạo ra. Đó là lúc khái niệm về một lưỡi câu đơn giản biến từ một món đồ câu thành chìa khóa cho sự tồn tại tiếp tục của tôi. Bước đầu tiên để tạo ra dây cứu sinh của bạn là tìm kiếm vật liệu phù hợp để làm lưỡi câu. Bạn cần một thứ đủ chắc chắn để giữ cá nhưng đủ dẻo để uốn nắn. Trước tiên hãy lục soát túi của bạn. Một chiếc kim băng là lý tưởng, một chiếc kẹp giấy, một chiếc móc khóa, một khóa kéo kim loại, một chiếc kim mày, một đoạn dây thép. Nếu bạn không có gì do con người tạo ra, bạn phải quay sang thiên nhiên. Một cây gai lớn, sắc nhọn từ cây cỏ, một mảnh xương nhỏ cũng từ bữa ăn trước, một mảnh gỗ cũng có thể được chạm khắc thành một lưỡi câu chức năng. Khi bạn đã có vật liệu, bạn cần tạo hình nó. Nếu bạn đang sử dụng kim loại, bạn thường có thể uốn nó thành hình chữ J bằng ngón tay hoặc bằng cách ấn nó vào một tảng đá cứng. Có lưỡi câu và dây câu chỉ là một nửa trận chiến. Bạn cũng phải trở thành một người học trò của dòng sông để tìm nơi cá đang ẩn náu. Cá, giống như tất cả các sinh vật, tìm kiếm sự thoải mái và thức ăn. Chúng khó có thể được tìm thấy ở giữa một kênh nước chảy nhanh, mở. Thay vào đó, bạn nên tìm kiếm các đặc điểm cụ thể dọc theo bờ sông. Tìm kiếm những khu vực nước chảy chậm hơn, khúc cửa bên trong của một con sông, phía sau một tảng đá lớn, ngập nước trong một vùng nước sâu bên dưới một thác nước nhỏ, một ganh đá. Những vị trí này cung cấp cho cá một nơi để nghỉ ngơi khỏi dòng chảy. Tìm kiếm các dấu hiệu của sự sống và cấu trúc. Cá bị thu hút bởi nơi trú ẩn, vì nó bảo vệ chúng khỏi những kẻ săn mồi từ trên cao như chim và cung cấp các điểm phục kích cho con mồi của chúng. Cảm giác về cú giật đầu tiên trên dây câu thật điện giật, đó là một cú sốc adrenaline và hy vọng thuần khiết. Khi bạn cảm thấy cú kéo dứt khoát đó, đừng giật mạnh dây câu một cách hung hăng, thay vào đó, hãy áp dụng lực chắc chắn, đều đặn để móc câu vào miệng cá. Sau đó, kéo dây câu vào một cách nhẹ nhàng và liên tục. Hãy chuẩn bị cho cá chống trả, quay đập, kéo, giữ dây câu căng để ngăn nó nhả móc. Khi bạn đưa cá lên bờ, hãy nhanh chóng cố định nó. Một cú đánh mạnh vào đầu bằng đá, cách nhân đạo để kết liễu. Nó cũng ngăn cá đang giãy giụa thu hút kẻ săn mồi. Với con cá đã được cố định, bước tiếp theo là sơ chế. Tìm một bề mặt sạch, phẳng cách xa mép nước, sử dụng một con dao sắc hoặc một mảnh đá lửa sắc nhọn nếu không có dao.